Nhà tự nhiên học Chalmers đã từng nói, trong mỗi bước đi cùng với thiên nhiên, chúng ta nhận được nhiều hơn những gì chúng ta tìm kiếm. Hạnh phúc đôi khi đơn giản là được hít thở bầu không khí trong lành, được hòa mình vào thiên nhiên, sống xanh và lành mạnh hơn để hướng đến những giá trị tốt đẹp. Sống xanh là bắt đầu từ những việc đơn giản nhất. Từ việc đơn giản nhất, ta tạo nên nhiều điều kỳ diệu hơn mà ta tưởng. Chẳng phải tìm kiếm xa xôi, phép màu sẽ xuất hiện từ những hành động nhỏ bé. Chính những cá nhân ấy đã gieo hạt mầm sống cho tương lai. Đó là hạt giống của mùa xuân, vĩnh hằng và bất tử. Dẫu việc làm của họ chỉ như là muối bỏ biển, nhưng biển vẫn sẽ mặn thêm dù chỉ thêm một hạt muối nhỏ. Hãy cùng sống một đời thật xanh.